Cô đó là ai? Khôn tử. Vụ tối qua quán ăn lề đường là anh gây ra nhỉ? Làm hai người bị thương. Cũng có bản lĩnh đó. Đi cùng tôi một chuyến. Cục Cảnh sát thành phố Liên Giang. Vào đi. Đội trưởng Lưu. Bắt được người rồi chứ? Đưa về rồi. Sạch sẽ, dứt khoát, nhanh chóng là tác phong của cô. Gọi cô trở về là có một vụ án giao cho cô. Vụ án gì vậy? Vụ án mất tích. Xem qua chút đi. Bởi vì tình tiết vụ án rất đặc biệt. Nạn nhân mất tích đều là phụ nữ. Cô điều tra sẽ thuận tiện hơn. Cô sẽ là người phụ trách chính của vụ án này. Những người khác ở bên cạnh trợ giúp. Cô nhận định thế nào? Ngoài nạn nhân mất tích ra, không có dấu vân tay rõ ràng của người nào khác. Điểm này rất lạ lùng. Lập luận sắc bén. Tôi cung cấp cho cô thông tin khác nữa. Còn điều gì chưa ghi chép trong này không? Vụ án mất tích này là do người nhà nạn nhân báo cảnh sát. Mỗi tháng từ mùng 10 tới 15 cô ấy sẽ chuyển tiền cho bố mẹ ở quê. Tháng tư lại không hề gửi. Người nhà cảm thấy rất kỳ lạ. Gọi điện thoại mấy ngày không tìm được nên đã báo cảnh sát. Tôi xem trên tài liệu có viết ở nhà nạn nhân không có dấu vết xô xát, loại trừ khả năng có kẻ gian đột nhập vào nhà hành hung. Cũng không phải vội vàng dọn dẹp hành trang để rời khỏi một cách gấp gáp. Chúng ta làm sao tra được nơi ở cô gái này vậy? Nạn nhân mất tích tên là Annie, làm việc tại một hộp đêm. Một đồng chí của đội phòng chống ma túy đang điều tra vụ án ma túy nghi ngờ có liên quan tới cô ấy, nên theo dõi mấy ngày nay. Chính vào 2 ngày trước khi báo án mất tích, vụ án ma túy đã tóm gọn một mẻ, phát hiện ra cô ấy không liên quan gì. Địa chỉ là do đồng nghiệp bên đội phòng chống ma túy cung cấp. Còn về hộp đêm kia, cô đi điều tra xem còn manh mối nào có ích không. Những người khác ở bên ngoài đợi lệnh. Nhớ kỹ, hành sự kín tiếng. Có chuyện gì phải báo cáo kịp thời. Dân, tôi đi ngay đây. Có ai từng đến phòng này không? Không có. Từ lúc các cô đi, chìa khóa của phòng này luôn do tôi giữ. Được, cảm ơn. Tình hình kinh tế của nạn nhân mất tích rất tốt. Ở một mình. Tóc dài. Sạch sẽ. Rất chú trọng đồ mỹ phẩm. Hình như yêu thích những vật phẩm trang sức kiểu retro. Có người theo đuổi. Ông đây ấy mà, phải cắn mày mấy phát mới hả giận, nhưng ánh mắt hắn lại nhìn vào tôi. Tôi giật hết cả mình, che giấu không nổi đám người mặt mày dữ tợn đó. Tất cả liền cười phá lên. Trần lão ngũ giật lên trước, kiên quyết kéo tôi về nhà. Ngay lần đầu tiếp xúc đã tìm ra rồi, hắn đã lựa chọn tôi. Chào cô, có chuyện gì không ạ? Gọi giám đốc của các anh tới đây.
Chào cô. Có quen người này không? Annie hả? Cô ấy đã rất lâu rồi không tới đây đi làm. Ai thân thiết với cô ấy? Tôi cần tìm hiểu một số chuyện. Cô là Phi Phi. Chắc giám đốc của các cô đã nói với các cô tôi tới làm gì rồi. Tìm cô để tìm hiểu một số chuyện. Chị hai à, chị làm khổ tôi thế này, vậy sao tôi làm việc ở đây thế nào được nữa? Chỗ tôi không có thứ mà chị muốn biết đâu. Annie mất tích rồi, cô có biết không? Không tới cục cảnh sát được không? Ở đây cũng được. Làm cái nghề của chúng tôi không có được mấy người bạn thật lòng. Annie và tôi đều xuất thân từ vùng quê nghèo khó, đương nhiên sẽ thân thiết hơn. Nhưng mà gần đây, trừ những lúc đi làm gặp được cô ấy, thường rất ít khi liên lạc. Tại sao gần đây lại ít liên lạc? Cô ấy nói mình hẹn hò rồi, không muốn làm việc tiếp nữa. Cô ấy có nhắc tới ai không? Cái này thì không có. Nghe Annie nói, người đàn ông đó rất thích cô ấy, không chê bai cô ấy, hình như còn có rất nhiều tiền nữa. Có biết người đàn ông đó tên gì không? Cái đó thì tôi không biết. Người đàn ông đó là khách quen biết ở hộp đêm này sao? Khách? Chị hai à, cô không biết không có tình yêu thực sự ở những cuộc vui sao? Có ảnh gần đây của Annie không? Đưa tôi xem. Đội trưởng Lưu. Gì cơ? Vừa nhận được báo án, nạn nhân mất tích là phụ nữ. Trước khi bị mất liên lạc luôn làm việc ở hộp đêm. Chị Thẩm, giờ chuyện là như thế nào? Hết hạn cho thuê, vẫn không nhận được tin nhắn gia hạn thuê tiếp của người thuê nhà. Gọi điện thoại mãi không được, nên đến tìm. Tới nơi gõ cửa mấy lần đều không có người trả lời. Cảm thấy rất kỳ lạ nên báo cảnh sát. Tình hình người thuê nhà đã điều tra rõ chưa? Trương Thục Mai, nữ, trình độ văn hóa trung học cơ sở, làm việc ở hộp đêm Đông Hoàng, từng có tên là Tiểu Mỹ, từng có tiền án. 2 năm trước có hành vi bán dâm, lại thế nữa à? Nguyên quán ở đâu? Bước đầu điều tra được là cô Nhi. Họ hàng cũng rất ít tới lui.
Về bản chất, in giải là một sự tạo hình màu sắc, vận dụng chất tạo màu gốc dung môi, được chà lao bằng cách chải thủ công. Tác giả Trịnh Nguyên. Chào cô. Cô muốn tìm ai? Chào anh. Tôi muốn tìm một người tên Trịnh Nguyên. Anh là... Tôi là Trịnh Nguyên. Có việc gì không? Tôi là người của đội cảnh sát hình sự thành phố. Tôi là Thẩm Kha. Tới tìm anh muốn tìm hiểu một số chuyện. Mời cô đi bên này. Cảnh sát Thẩm, mời cô ngồi. Giáo sư Trịnh, nói thật, lúc tôi chưa đến đây thì luôn nghĩ rằng anh là một ông chú 50-60 tuổi. Không ngờ đó. Gọi tôi là Trịnh Nguyên đi. Nhưng chỗ tôi đây cũng có thể được gọi là ông chú rồi đó. Tôi mạo muội đến đây xin anh lượng thứ. Là thế này, ở trên mạng tôi tìm ra rất nhiều những bài viết về thời trang của anh, nhất là những cách nhìn của anh về trang sức retro rất uy tín. Tôi tới tìm anh là muốn nhờ anh giúp tôi phân tích tính chất đặc biệt của một vài món retro. Tôi viết lách cho tạp chí thời trang uy tín nhiều năm như vậy. Đây là lần đầu tiên có một vị cảnh sát hình sự đến tìm tôi để tìm hiểu vấn đề về mảng thời trang. Mạo muội hỏi cô một câu, có liên quan tới vụ án nào sao? Cho là vậy đi. Được, tôi sẽ cố gắng hết sức. Cô đợi một chút nhé. Cảnh sát Thẩm, mời cô uống cà phê. Cảm ơn. Cô có biết hoài niệm có ý nghĩa gì không? Ý nghĩa? Có câu chuyện gì sao? Nói một chút về quan điểm của tôi nhé. Vừa nãy cô đưa tôi xem chiếc hoa tai và vòng cổ ngọc trai này, chứng minh rằng chủ nhân nó là người yêu thích retro. Như vậy có thể giúp các cô thu hẹp phạm vi tìm kiếm. Tôi cũng nghĩ như vậy. Thành phố này không có nhiều tiệm retro. Tôi ấy ngày thường cũng bán vài món, coi như là đặt làm riêng đi, đặt hàng riêng. Tôi khá thích mấy món đồ này, ngày thường cũng làm chơi vậy. Phải rồi, trong thành phố có vài tiệm cũng kinh doanh mảng này. Tôi có thể cho cô địa chỉ để tiện cho cô đi hỏi thăm thêm. Tốt quá rồi. Giáo sư Trịnh, anh có thể nói cho tôi biết chi tiết về những món đồ này không? Ban nãy tôi nhìn kỹ một lúc, tạo hình và hoa văn của hoa tai có lẽ là hoàn toàn chế tác bằng tay, kỹ thuật rất tốt. Trong thành phố này tiệm giống vậy và cả tay nghề tương tự, trừ chỗ tôi ra cũng chỉ có mấy tiệm này thôi. Thật cảm ơn anh. Giáo sư Trịnh, anh hiểu biết thế nào về kem dưỡng da này? Cái này chắc hẳn là một thương hiệu từ rất lâu rồi. Rất ít người sử dụng, nó vẫn luôn tồn tại. Nơi sản xuất chắc là ở Thượng Hải. 20 năm trước rất thịnh hành. Gần đây phong cách retro sống lại khiến rất nhiều người tôn sùng. Phải rồi, anh từng gặp cô gái này bao giờ chưa? Không có ấn tượng gì sâu sắc. Đây là... Thật xin lỗi, tôi không nên hỏi chuyện này. Được rồi, cảm ơn sự phối hợp của anh. À phải rồi, đây là số điện thoại của tôi. Nếu anh nghĩ ra điều gì có thể liên lạc với tôi mọi lúc. Có vấn đề gì có thể hỏi tôi bất cứ lúc nào. Cảm ơn. Nạn nhân mất tích. Nạn nhân mất tích. Nạn nhân mất tích. Cục cảnh sát. Hồ sơ. Đã mấy ngày nay không thấy bóng dáng của nạn nhân mất tích. Đã nợ tiền điện nước. Lúc còn sống từng có hành vi bán dâm. Sau đó không có tin tức về người này nữa. Từng làm việc ở hộp đêm. Người ngoại tỉnh, từng có hành vi bán dâm. Ngày 5 tháng 6 năm 2015, ngày 23 tháng 3 năm 2016, nạn nhân từng dùng tên gọi Tiểu Sản, từng có hành vi bán dâm. Năm trước có hành vi bán dâm. Bước đầu tiên tra có thể khẳng định rằng hoa tai và dầu thoa mặt retro, mấy thứ này có giá trị quan trọng. Tôi đã xem qua những vụ án khác. Cho tới hiện giờ có 5 vụ án tương tự chưa phá được. Nạn nhân đều là phái nữ. Vậy giữa những nạn nhân trong 5 vụ đó có điểm chung gì không? Ngoài những điều vừa nói ban nãy,
đều là những cô gái buôn hương bán phấn. Quan hệ xã hội đều rất phức tạp. Hơn nữa đều là vì chưa tìm được người mất tích nên mới chưa giải quyết được. Vậy cô vẫn nên lần theo manh mối này trước, sau đó mới từng bước điều tra toàn bộ 5 vụ án này, xem còn có điểm chung nào không. Tôi đang xin lệnh điều tra vật chứng của những vụ án tương tự khác, nhưng vì thời gian trôi qua đã khá lâu, cho nên cần một khoảng thời gian nhất định. Anh Lý, làm phiền anh chịu khó tranh thủ xử lý vật chứng mà Thẩm Kha xin điều tra. Được, cảm ơn. Vật chứng bên đó cô không cần lo lắng, tôi cho người để mắt tới. Căn cứ vào những thông tin do bạn thân của anh Ni cung cấp, trước khi mất tích, hành vi của anh Ni rất bất thường, có khả năng là có bạn trai. Nhưng có một điểm rất đáng ngờ, nạn nhân mất tích ở một mình, kiểu gì cũng phải có bạn bè từng đến. Nhưng ở hiện trường xảy ra vụ án, chỉ có dấu vân tay của mình nạn nhân mất tích, quá cố ý lại thành ra kỳ lạ. Rất đúng, tư duy ngược lại. Cho nên tôi muốn đi đến hiện trường xem lại lần nữa. Hiện giờ chúng ta đang chạy đua với thời gian. Cô nhanh hơn mỗi một giây, xác suất sống sót của nạn nhân mất tích sẽ tăng thêm một phần. Được, tôi tiếp tục đây, đội trưởng Lưu. Những đôi qua tay trong tiệm đều là chế tác thủ công sao? Vâng ạ. Tay nghề do đời cha ông để lại đó. Phải rồi. Anh có từng gặp cô gái này chưa? Không có ấn tượng gì. Những người mua loại qua tay này ở trong tiệm không quá nhiều. Chắc là không có người này. À phải rồi, mua đồ trang sức của tôi có thể là đặt hàng trên mạng, nhiều hơn một chút so với mua tại tiệm. Cô gái này thì sao? Anh có từng gặp chưa? Cũng chưa gặp. Anh chắc chắn chứ? Nhưng mà cô cảnh sát này, qua tay này quả thực là do tôi làm, nhưng không nhất định là bán ra từ chỗ tôi. Ý của anh là có thể bán ra từ cửa hàng bán trang sức khác. Điều này rất bình thường mà, trong ngoài thành phố đều có. Cảm ơn anh đã phối hợp. Không có gì, tạm biệt, đi thông thả. Giáo sư Trịnh. Alo, cảnh sát Thẩm, chào cô, tôi là Trịnh Nguyên. Chào anh giáo sư Trịnh, tìm tôi có việc gì vậy? Cô từng nói nếu nghĩ ra manh mối nào có thể gọi điện cho cô mà. Về sau tôi nghĩ kỹ lại, cô gái mà cô nói hình như có từng tới tiệm của tôi. Thật không? Bây giờ anh có tiện không? Chúng ta hẹn gặp nhau ở một nơi nào đó để nói chuyện kỹ hơn. Cầu Tân Hải thế nào? Được, nửa tiếng sau tôi sẽ tới nơi. Để anh đợi lâu rồi giáo sư Trịnh. Chưa bao lâu mà. Sau này gọi tôi là Trịnh Nguyên đi. Tôi cũng có thể gọi cô là Thẩm Kha. Như vậy chúng ta sẽ không xa lạ. Tôi cũng nghĩ như vậy. Tôi thường tới đây đi dạo một mình, ngắm nhìn biển, sẽ khiến con người ta cảm thấy vô cùng thoải mái. Tôi luôn cho rằng anh là người rất lý trí, không ngờ còn rất lãng mạn nữa, là chất thơ. Lúc còn đi học, tôi là thành viên tích cực của hội người yêu thơ. Những người từng làm nghệ thuật như chúng tôi, ai mà không cảm tính chứ. So với tư duy lý trí của cảnh sát các cô, thật là trái ngược hoàn toàn. Lẽ nào tôi là người vô vị tới vậy sao? Chúng ta vừa đi vừa nói chuyện đi. Sau khi cô đi, tôi đã cất công kiểm tra lại ghi chép xuất hàng. Có kiểu qua tay mà các cô cần tìm. Có lẽ vì thời gian trôi qua khá lâu rồi nên tôi không còn nhớ kỹ. Lúc tôi vừa dạo bộ, đột nhiên nhìn thấy một chàng trai tóc dài. Tôi nhớ lại người mất tích mà các cô cần tìm. Quả thực có từng tới tiệm tôi, hình như đã mua một bộ qua tay retro. Chàng trai tóc dài. Đó là chuyện về 1 tháng trước rồi. Cô gái đó tới cùng một chàng trai, không cao không thấp, rất có sức sống, mái tóc dài, chải gọn gàng cột lại đằng sau. Có lẽ là bạn trai của cô ấy. Tại sao nói là bạn trai của cô ấy? Ấn tượng của tôi là sau khi bọn họ đến, có chọn tới mấy đôi qua tay. Có đôi ở trên bức ảnh của cô. Mối quan hệ giữa hành động của hai người có lẽ là người yêu. Chàng trai tóc dài. Manh mối này rất quan trọng. Giáo sư Trịnh. Trịnh Nguyên. Trịnh Nguyên. Đặc trưng về ngoại hình của chàng trai tóc dài này, anh có ấn tượng gì không? Nếu tiện, ngày mai tới cục cảnh sát giải phát quà đi. Được, tôi sẽ cố hết sức. Tạm biệt.
Là ai? Ra đây. Đừng để bắn lên người nhé. Ồn chết đi được. Cái thứ nuôi tốn cơm. Lúc đó tao giữ bọn mày lại làm gì chứ? Không khác gì thằng bố của bọn mày. Không có đứa nào tốt đẹp cả. Còn đứng ngay đó làm gì? Dọn dẹp đi, dọn dẹp đi. Làm sao đấy? Sao mà nổi giận ghê vậy? Lâu rồi không thấy đến. Em còn tưởng anh quên em luôn rồi. Thì cũng tại bà vợ ở nhà canh chừng kỹ quá. Anh không đi được. Thứ mà em bảo anh mang cho em, anh đã mang chưa? Ừ, có mang đây. Thế nào? Chị có đau không? Anh phải tốn rất nhiều công sức mới tìm được cái này đấy nhé. Em thích nhất là mùi này. Ừ, anh cũng thích lắm. Đáng ghét. Anh có chuyện nghiêm túc muốn nói với em đây. Lần này ấy bên phía anh có một vị khách cực kỳ quan trọng sắp tới. Chỉ cần phục vụ tử tế thì xem như vụ làm ăn này của anh đã thành công được quá nữa. Vậy lần này anh chi bao nhiêu? Từng này nhiều vậy hả? Nhưng mà em thì không được. Cần đứa còn trinh. Hiểu rồi. Đủ 18 tuổi từ lâu rồi. Đi thôi.
Cục Cảnh sát thành phố Liên Giang, phòng làm việc của đội trưởng. Vào đi. Đội trưởng Lưu. Thế nào rồi? Chỉ là vết thương ngoài da, không sao cả. Không sao là được. Nhưng mà Thẩm Kha này, lần sau còn gặp phải chuyện như thế này, cô nhất định phải kiểm soát cục diện trước, sau đó thì gọi chi viện. Hiểu chưa? Đã hiểu ạ. Nhưng lần này chính là lần mà tôi tiếp xúc gần nhất với kẻ tình nghi. Tôi không muốn từ bỏ. Không có nhưng nhị gì hết. Lần sau không được thế nữa. Nói qua về vụ án đi. Rõ. Vụ án mất tích đầu tiên mà tôi tiếp nhận xảy ra vào ngày 13 tháng 4, gọi tắt là vụ án Annie. Trong vụ án Tiểu Mỹ vừa xảy ra, căn cứ vào đơn gọi đồ ăn ở ngoài có thể phán đoán là ngày 4 tháng 5 năm ngoái. Tôi còn xem qua hồ sơ những vụ khác. Trong thành phố chúng ta còn có mấy vụ án mất tích chưa được phá. Một vụ là vào năm 2014, một vụ là năm 2015, còn có một vụ vào ngày 23 tháng 3 năm 2016. Annie. Điểm chung của 5 vụ án này chính là người mất tích đều là phụ nữ bán dâm thông qua các hình thức khác nhau. Hơn nữa, họ đều là những cô gái thích phong cách retro. Người bị hại trong 5 vụ án này đều không tìm được chứng cứ tự sát, cũng không tìm được bất cứ manh mối nào là hiện tại họ còn sống, cho nên có thể nhận định rằng đây là vụ án giết người. Đúng vậy, tôi cũng có nhận định như vậy. Nếu nhìn vào mốc thời gian, 5 vụ án mất tích này chính là một vụ án liên quan. Vậy thì chắc chắn thủ phạm sẽ còn ra tay. 2 vụ án này xảy ra vào lúc nào? Ngày 20 tháng 4 năm 2014 và ngày 5 tháng 6 năm 2015. Ghi án vào xuân hè. Hãy nói về kẻ mà cô đuổi theo tối hôm qua đi. Vâng. Theo phân tích sơ bộ, người đàn ông mà tôi truy đuổi chính là kẻ tình nghi lớn nhất trong vụ án liên quan này. Theo tình hình trước mắt, người đàn ông này chính là bạn trai của Annie, cũng là một người mất tích. Có chứng cứ không? Tôi đang đợi kết quả xét nghiệm ADN và phát họa. Alo. Phát họa và kết quả so sánh ADN mà Thẩm Kha cần đã xong chưa? Đưa tới cho tôi. Còn gì nữa? Báo cáo camera ở chỗ Annie anh đã xem chưa? Xem rồi. Người đàn ông này đúng là kẻ tình nghi lớn nhất. Ngày mà Annie mất tích, sau khi Annie rời khỏi nhà, hắn ta lại quay trở lại nhà của Annie. Chắc hẳn cũng là trong khoảng thời gian này hắn đã xóa sạch dấu vân tay cũng như chứng cứ chứng minh bản thân có mặt ở hiện trường. Nếu có chứng cứ xác thực có thể chứng minh hắn ta có điểm chung với người mất tích trong 4 vụ án còn lại, vậy là có thể bắt người đàn ông này rồi. Vào đi. Đội trưởng Lưu. Đội trưởng Lưu. Theo kết quả kiểm tra ADN, tóc và cô mang về là của 2 người, một nam một nữ, đều là tóc dài. Người nữ chính là Annie. Còn thân phận của người đàn ông cũng tìm được trong hồ sơ phạm tội, tên Từ Tông Lỗi. Nhiều lần bị tình nghi đột nhập ăn trộm cùng với lừa đảo, nhưng đến cuối cùng vì không tìm được đầy đủ chứng cứ nên lại được thả. Người bị hại đều là nữ, thuộc về lừa dối tình cảm, là cùng một người, chẳng qua là cắt tóc ngắn đi thôi. Với những chứng cứ mà chúng ta đang nắm trong tay hiện giờ, cũng đủ để phát lệnh truy nã Từ Tông Lỗi rồi. Vụ án do cô phụ trách, cô có suy nghĩ thế nào? Đội trưởng Lưu, còn có rất nhiều vấn đề mà tôi chưa hiểu thấu. Tôi muốn điều tra lại một lượt. Cho dù bây giờ có bắt được hắn ta về, cũng chỉ có thể chứng minh hắn ta từng tới nhà của người mất tích trong vụ 413. Người mất tích thì chưa tìm được, chúng ta không có cách nào tiến hành đối chứng. Mặc dù chúng ta đã nhận định 5 vụ án mất tích này có liên quan với nhau, nhưng không hề có thi thể. Đây chính là điểm nghi vấn lớn nhất. Tôi có thể cho cô thêm 2 ngày. Nếu cô còn không thể tìm ra chứng cứ thì tìm được người đã, bắt về rồi tính tiếp. Rõ. Thẩm Kha, với vụ án liên quan kiểu này, thông thường đều sẽ có một thủ pháp quen thuộc. Hơn nữa, theo kinh nghiệm của tôi, những mốc thời gian này nhất định có thể giúp ta tìm được vài manh mối. Cô đi điều tra thử đi. Vâng. Còn nữa, nhất định phải chú ý an toàn. Tôi biết rồi.
Cướp. Có cướp. Con gái, con ở yên đây, đừng đi đâu đấy. Đừng có chạy. Ngày 20 tháng 4 năm 2014, ngày 5 tháng 6 năm 2015, ngày 23 tháng 3 năm 2016, ngày 4 tháng 5 năm 2017 và ngày 3 tháng 4 năm nay. Gần đây thì đều để trong phòng hồ sơ trước mặt, đều có máy tính phân loại rất dễ tìm. Lát nữa đi ra đằng trước lấy là được. 3-4 năm trước thì hơi khó tìm. Chúng ta chỉ có thể tìm lần lượt theo ngày. Được à, không thành vấn đề. Nghe nói những người làm cảnh sát hình sự như các cô đều chẳng phân chia ngày đêm. Cô gái, cô đã lấy chồng chưa? Chưa à? Thế có ai chưa? Cũng chưa à? Chưa từng nghĩ tới. Như vậy thì sao được? Thế bố mẹ không sốt ruột à? Bố tôi cũng là cảnh sát. Vậy thì được. Đến rồi. Tôi nhớ, chắc hẳn là 2 năm trước, có một hôm hệ thống phun nước của nhà kho xảy ra vấn đề. Báo lưu trữ của nguyên cả tháng 5, tháng 6 cùng với tháng 7 năm 2015 đều bị ngâm nước hỏng hết. Hôm nay mưa lớn liên tục dẫn đến tắc nghẽn giao thông. Thời tiết mưa nhỏ, thời tiết mưa vừa, thời tiết mưa to, thời tiết mưa vừa. Chuyện mà cô bảo chúng tôi điều tra, tôi đã điều tra rồi. Theo bản ghi chép thời tiết ngày 23 tháng 3 và 5 tháng 6, 2 ngày này trời đều âm u, nhưng mà không có mưa. Nhưng mà tôi phát hiện bởi vì lúc đó là mùa mưa dầm, một tháng có khoảng 20 ngày trời mưa, hầu như ngày nào trời cũng âm u. Giáo sư Trịnh, xin lỗi, số máy quý khách vừa gọi tạm thời không thể liên lạc được. Xin hãy gọi lại sau. Alo, đội trưởng Lưu.
Chiếc xe này là của Tiểu Mỹ. Nạn nhân mất tích trong vụ án mất tích năm 04 một năm trước. Nó đã đổ ở bãi xe dưới tầng hầm này hơn 1 năm. Bởi vì không tìm được chủ chiếc xe, quản lý đã gọi điện báo cảnh sát. Đội trưởng Lưu, xem ra đây là lần chúng ta có được tiếp xúc trực tiếp nhất với thông tin của người mất tích. Không sai. Cô thấy sao? Thời gian trôi qua đã quá lâu. Trong xe chắc hẳn đã không còn thứ gì giá trị nữa. Dấu vân tay tìm được cũng sẽ không cung cấp được thông tin gì đáng giá. Nhưng có một điều có thể xác nhận, chính là kẻ tình nghi ở ngay gần đây. Nói rất hay. Suy đoán của tôi về cơ bản cũng giống cô. Đi đi. Đội trưởng Lưu, anh xem. Lại là thứ này. Xem ra hôm nay có việc để làm rồi đây. Đã từng gặp người này chưa? Chưa gặp bao giờ. Thế cô gái này thì sao? Chưa từng gặp. Thế anh có ấn tượng gì về chiếc xe này không? Không có. Có từng gặp người này không? Không có. Không. Cô gái này thì sao? Anh gặp bao giờ chưa? Chưa. Có ấn tượng với chiếc xe này không? Không có. Thế nào? Mệt rồi hả? Vậy để tôi kể cho cô nghe một câu chuyện. Trước đây có một cảnh sát. Lúc cậu ta vừa vào nghề, được đồng nghiệp kể cho nghe sự tích của một tiền bối. Nói là vị tiền bối này phá được rất nhiều vụ án khó, lập được rất nhiều chiến công, có thể coi là truyền kỳ trong đội cảnh sát chúng ta. Nhưng có một hôm trên đường đang làm về nhà, anh ấy gặp phải một tên côn đồ có vũ khí. Anh ấy lập tức xông tới, dũng cảm đánh nhau với tên côn đồ. Cuối cùng bị đâm mấy nhát. Vậy mà anh ấy vẫn còng tay mình với tên côn đồ đó lại. Từ đó về sau, cậu cảnh sát kia mới thực sự hiểu được hàm nghĩa thật sự của mấy chữ cảnh sát nhân dân. Và cũng từ đó trở đi, bất kể gặp phải khó khăn nào, cảm thấy chán nản đến đâu, chỉ cần nghĩ tới câu chuyện về vị tiền bối kia là cậu ấy lại có thể khắc phục gian khó, nỗ lực đối mặt với tất cả. Cho nên Thẩm Kha, chúng ta nên biết và học hỏi cách có được sức mạnh từ đâu, chứ không phải là một mình đối mặt. Ước mơ của chúng ta chính là không có việc gì để làm, không có kẻ xấu để bắt, không có những thứ tà ác cho chúng ta tiêu diệt. Để làm được tất cả những điều này, cho dù chúng ta có phải cố gắng nhiều hơn nữa, cũng đều đáng giá. Đội trưởng Lưu, anh không cần nói thêm nữa đâu. Tôi hiểu hết mà. Bố, con và đội trưởng Lưu tới thăm bố này. Đội trưởng Thẩm, chú yên tâm. Thẩm Kha biểu hiện rất tốt. Hiện giờ cô ấy đã trở thành một cảnh sát nhân dân ưu tú. Không còn nghi ngờ gì nữa, trời mưa chính là một điểm chung. Nhưng tôi vẫn còn một nghi hoặc. Nói, nghề nghiệp của người bị hại đều có điểm chung. Tôi cho rằng thủ phạm chỉ có một. Nhưng điều này vẫn chưa quá chắc chắn. Không thể phán đoán như vậy được. Vừa hay thì nghề nghiệp của người bị hại là điểm chung, cho nên mới không thể phán đoán rằng thủ phạm chỉ có một người. Bây giờ chúng ta thảo luận một chút. Vì một kẻ có đam mê phong cách retro là hung thủ của mấy vụ án kia, hay là có vài kẻ khác cũng có đam mê như vậy, đã lần lượt gây ra các vụ án kia, đúng không? Đúng là ý mà anh vừa nói.
Vậy cô xem, với nghề nghiệp của người bị hại thì sẽ tiếp xúc với người khác giới. Hơn nữa mục đích còn là thu hút đối phương. Vậy tỷ lệ mà họ tiếp xúc với những người khác nhau cùng có đam mê phong cách retro sẽ cao hơn so với những ngành nghề khác. Nếu bỏ qua điểm chung về nghề nghiệp, cũng không hề có hồ sơ về hành vi bán dâm, vậy thì số người khác phái mà những cô gái này tiếp xúc sẽ khá ít. Nếu là ra tay với cả những nghề nghiệp khác thì rất có khả năng là cá nhân cố ý tiếp cận với người bị hại. Những gì anh nói cũng có lý ở một mức độ nhất định, nhưng tôi lại cảm thấy chính vì bọn họ có chung đặc điểm nghề nghiệp, hơn nữa cũng bởi điểm đặc thù như vậy mới càng dễ dàng tiếp xúc với kẻ có sở thích kia. Cũng có nghĩa đó là cách của bọn họ. Dựa vào nội dung nhật ký có thể thấy bọn họ đều đã có người yêu. Vậy thì vừa hay có thể giải thích cho vấn đề mà chúng ta vừa mới thảo luận. Nếu đối tượng yêu đương của người bị hại đều là cùng một người thì có thể xác định là vụ án liên quan có tính mục tiêu của một cá nhân. Ngược lại thì sẽ là không phải. Vâng, tôi sẽ đi điều tra ngay. Đúng rồi Thẩm Kha, tôi nhắc nhở thêm mấy điểm. Nhật ký thể hiện cho sự riêng tư, qua tai sẽ đánh thẳng vào thị giác, kem thoa mặt để kích thích khứu giác. Lại thêm hoàn cảnh đặc biệt là kiểu trời âm u mưa dầm như thế này. Với nghề nghiệp của người bị hại thì sẽ rất dễ khiến người ta nghĩ tới tình dục và dục vọng. Vậy đã đủ để xâu chuỗi tất cả lại với nhau, để biến thành một manh mối chỉ về một hướng, và hướng đó chắc chắn là hung thủ. Xin lỗi nhé, dạo trước mới bị cảm cúm, lúc nóng lúc lạnh, nằm trong bệnh viện suốt. Nhưng mà không cần lo, cũng sắp khỏi hẳn rồi. Anh bị bệnh sao? Không nặng lắm chứ? Không sao. Hay là tôi về trước, anh nghỉ ngơi cho khỏe trước đi. Không sao không sao, cô cứ ngồi đi. Dạo trước bận quá, thực sự xin lỗi cô. Nói đi, tôi có thể giúp được gì cho cô không? Đúng là bây giờ tôi đang cần sự giúp đỡ cũng như khả năng phân tích của anh. Có mấy vấn đề tôi muốn nhờ anh chỉ giáo cho. Anh đã từng gặp 5 người phụ nữ này chưa? Cô gái cuối cùng này chắc hẳn là tôi đã kể qua với cô. Cô ấy từng tới cửa hàng tôi cùng với bạn trai. Còn những người khác thì tôi không có ấn tượng gì mấy. Thế còn mấy thứ này thì sao? Anh xem thử đi. Mấy thứ này cực kỳ quan trọng. Tôi đã kiểm tra rồi. Chúng gần như được làm từ chất liệu giống nhau. Anh có cảm nhận trực quan gì không? Nhật ký là tượng trưng cho sự riêng tư. Phấn thoa mặt và qua tai là yếu tố nhỏ bé nhằm thể hiện sức hấp dẫn của phái nữ cũng như thu hút sự chú ý của người khác phái. Từ điểm này có thể thấy có liên quan tới việc bọn họ muốn thu hút khác phái, hoặc có thể nói là thu hút nhóm người khác phái có chung sở thích. Nếu người khác phái này là cá nhân mà không phải một nhóm, vậy thì tính liên quan đã được thành lập. Cảm nhận trực quan chính là phái nam bị thu hút, hoặc có thể nói là bạn trai của chủ nhân những thứ này đều rất có vấn đề. Chủ nhân của những thứ này đều làm những nghề gì? Có điểm chung gì không? Điều này thì chúng tôi không thể cho anh biết được. Nhưng tôi cũng đồng ý với những điều anh vừa nói. Người bạn trai này có vấn đề rất lớn. Anh đang nghĩ tới điều gì? Bởi vì có rất nhiều chuyện cô không thể nói cho tôi biết. Tôi cũng chỉ có thể nói về cảm nhận trực quan của tôi thôi. Ví dụ như cái hoa tai này, kiểu dáng chúng khác nhau, nhưng nguyên tố chủ yếu là giống nhau. Điều này chứng tỏ rằng người mua có khả năng là cùng một người, bởi vì nguyên tố chính là sở thích của họ, cũng là chữ ký ẩn hình của họ, cũng chính là người đàn ông mà anh đã nói. Thông qua những thứ mà cô cho tôi xem, rất có thể có khả năng này. Chúng ta lại nhìn sang loại phấn thoa mặt này. Tuy rằng phong cách và kiểu dáng khác nhau theo thời gian, nhưng màu sắc của nắp hộp phấn thơm lại là giống hệt. Điều này chứng tỏ rất có khả năng là do cùng một nơi sản xuất. Cũng tức là có một nguồn hàng đồng nhất đưa đến các nơi bán lẻ. Rất có khả năng là cùng một thành phố hoặc cùng một tỉnh. Không sai. Tôi phải nhắc nhở cô một câu này. Với sản phẩm thời trang cùng một thương hiệu, có rất nhiều nơi sản xuất. Cái này không có gì kỳ lạ, trải rộng từ Nam tới Bắc, chỉ để tiếp cận với nguồn tiêu thụ, tiết kiệm chi phí sản xuất. Cái này thì tôi hiểu. Tuy rằng không biết các cô điều tra vụ án gì, nhưng dựa vào những thứ mà cô cho tôi xem, có thể thấy người đàn ông tóc dài này có vấn đề. Đội trưởng Lưu, chị Thẩm, đây là một kẻ nghiện ma túy đá mà chúng tôi đã truy bắt suốt đêm qua, là đồng bọn của Từ Tông Lỗi, cũng chính là kẻ tình nghi có liên quan tới mấy vụ án mất tích. Tên lần trước mà chị Thẩm đuổi theo. Chị Thẩm,
Từng thấy cô gái này chưa? Có thấy. Là cô vừa cho tôi xem đó. Nghĩ lại cho kỹ đi. Không sai. Cô gái này chính là bạn gái của Từ Tông Lỗi. Cô ấy tên gì? Gặp lúc nào? Địa điểm? Tình huống lúc đó thế nào? Tên gì hả? Cậu ta không nói, chỉ nói là bạn gái của mình. Là cuối tháng trước nữa Từ Tông Lỗi dẫn tới. Đồng chí biết mà, cậu ta chính là một kẻ chuyên đào mỏ phụ nữ. Sau cùng cậu ta cho tôi 1.000, coi như là thù lao. Đơn giản thế thôi sao? Nghĩ thêm nữa đi. Còn có một lần, thời gian thì tôi quên. Cậu ta bảo tôi làm tài xế, tới hộp đêm đón cậu ta và cô gái này. Hai người họ còn hôn nhau ngay trên xe. Tôi còn nhìn lén qua kính chiếu hậu nữa mà. Cái thằng đó đúng là rất biết dụ dỗ phụ nữ. Sau đó thì sao? Sau đó cậu ta đưa cô gái đó tới biệt thự. Biệt thự là do cậu ta thuê, ngay trên đường Đông Hưng Long. Sau đó cậu ta gọi điện bảo tôi đi trước. Thế là tôi đi thôi. Chuyện là vậy đó. Từ Tông Lỗi có từng kể với cậu, hoặc là cậu có từng cảm thấy cậu ta có sở thích đặc biệt gì không? Ồ đúng rồi, tôi nhớ là cậu ta thường nói với tôi là mấy cô nàng thích hoài cổ thì sẽ dễ ra tay hơn. Còn mấy cô gái thích mơ mộng kiểu xuyên không, thích theo trend thì thường có lắm tâm tư, cần phải tốn nhiều công sức lắm. Cậu ta còn nói là bản thân chỉ tham tài, không tham sắc. Đồng chí cảnh sát, cái này đã coi là đặc biệt chưa? Tôi biết được gì thì đều nói hết rồi. Ngày 3 tháng 4 năm nay, cậu đã làm gì? Ngày 3 tháng 4, cũng cách nay gần cả tháng rồi, không nhớ nữa. Có ở cùng Từ Tông Lỗi không? Không có, thật sự không có mà. Cậu từng thấy đôi qua tay này chưa? Chưa từng thấy. Cái này thì sao? Cái này đã từng thấy. Chính tôi đã chở cậu ta đi mua mà. Cậu ta còn mua hẳn cả mấy đôi. Cậu ta có thích ngửi hoặc là có sở thích gì với thứ này không? Đồng chí cảnh sát à, chỉ nói vậy là sao? Gần đây cậu thật sự không gặp Từ Tông Lỗi sao? Thực sự không có gặp mà. Chỉ là nghe nói anh quỷ trong giới đang tìm cậu ta kinh lắm. Hình như có một lô hàng bảo cậu ta đi xé lẻ, nhưng sau đó cậu ta lại ôm hàng trốn mất. Bản thân cậu ta cũng chơi. Cậu ta đào mỏ phụ nữ cũng chỉ để mua cái này. Đồng chí cảnh sát, tôi khai vậy có tính là lập công chưa? Nếu những gì cậu vừa khai đều là thật thì sẽ có ích cho cậu đấy. Này đồng chí cảnh sát, lời tôi nói đều là sự thật mà. Thật 100%. Bất kể nói thế nào, bây giờ Từ Tông Lỗi là kẻ tình nghi lớn nhất. Tất cả nhân chứng lẫn vật chứng đều chỉ về phía hắn ta. Hơn nữa căn biệt thự mà tên kia vừa khai, cách chỗ mà Tiểu Mỹ đổ xe chỉ có 2 con phố. Tôi quyết định sẽ ký lệnh triệu tập Từ Tông Lỗi. Mọi người đi thông báo cho đồng nghiệp bên đội phòng chống ma túy đi. Dân. Xa xa, qua đây. Có khách trong phòng khó hầu lắm. Cô mau cùng tôi qua đó đi. Chị à, cứ rắc rối lại kiếm tôi thế. Lệnh truy nã cấp A, Từ Tông Lỗi.
Căn nhà này cũng khá lớn đấy. Hôm qua uống nhiều quá, cũng chưa kịp xem kỹ. Cái đó là để tặng cho em. Nhưng mà anh cũng không biết cái phong cách này, em có thấy nó lỗi thời quá không? Em thích những thứ kiểu retro thế này lắm. Huống chi còn do anh tặng nữa. Em thích là được. Vậy lần sau gặp anh, em phải đeo nó đấy. Đúng rồi, tối qua em không về nhà. Đã nói với người khác chưa? Ồ đúng rồi, anh không nói là em cũng quên mất. Em phải gọi về nói một tiếng với mấy chị em ở nhà. Ấy, sao lại mất sóng nhỉ? Cái điện thoại này lại hỏng rồi sao? Sao vậy? Thử khởi động lại xem. Vậy để anh tặng em một cái mới đi. Thật không thế? Thật. Bây giờ đi sửa soạn, rồi anh đưa em đi mua luôn. Sau này anh có thể liên lạc trực tiếp với em rồi. Thế em đi sửa soạn trước nhé. Đi đi. Đúng rồi, hôm qua trên người anh bị mẩn đỏ cả một mảng luôn. Sao bây giờ lại không thấy nữa rồi? Lạ ghê. Cứ uống rượu là anh lại vậy. Da bị dị ứng thôi. Được rồi, mà đi sửa soạn đi. Thế em đi sửa soạn trước đây. Anh à, chuyện mà anh bảo em đã làm xong rồi. Bây giờ bên ngoài căng thẳng lắm. Cảnh sát đã truy nã anh rồi. Phải tranh thủ thời gian. Kiếm mấy đứa rắn tay một chút. Bây giờ hẹn người mua sang buổi tối. Chờ chuyện xong rồi, chúng ta cầm tiền đi luôn. Bây giờ tôi còn mấy việc cần chuẩn bị. Trước khi đi, còn phải chuẩn bị chút quà cho bọn chúng chứ. Sửa soạn xong rồi, chúng ta đi thôi. Đột nhiên anh có chuyện làm ăn gấp. Anh giải quyết xong sẽ quay về ngay. Vậy à? Em đó, cứ ở lại đây trước đi. Ngoan ngoãn cho anh quay lại được không nào? Nghe lời. Thôi được. Thế em về sớm đấy. Yên tâm đi. Ngoan nhé. Đội trưởng Tần binh đội phòng chống ma túy phát hiện đám người từ Tông Lỗi có giao dịch ma túy. Chúng ta phải mau qua đó. Cuối cùng cũng xuất hiện rồi. Xa xa, cô làm sao vậy hả? Điện thoại cứ gọi không được suốt. Chị à, điện thoại của em có vấn đề. Làm sao đấy? Suýt nữa làm lỡ mất chuyện. Có khách tìm em đó, mau tới đây nhé. Sắp tới giờ rồi.
Tại sao còn chưa tới? Không có vấn đề gì đâu. Bên kia nói rất chắc chắn. Để mắt cho kỹ. Lát nữa tới giờ mà người còn chưa tới thì cầm theo hàng rút ngay. Yên tâm đi anh. Mấy đứa em tìm về đều là đám người liều mạng từ ngoại tỉnh. Thằng nào cũng dính mấy mạng người rồi. Chỉ biết cầm tiền làm việc thôi. Đúng rồi, người mà tôi bảo cậu bắt thế nào rồi? Đã xử lý xong rồi à? Không ổn. Rút. Đuổi theo. Chia nhau ra chạy. Thả người ra. Không sao chứ? Không phải do tôi đâm đâu, là anh ta tự dưng chạy ra đấy. Tầng hầm thứ 2 hải cảng D1 091, ghi chú B 5605A. Đội trưởng Lưu, địa chỉ này chắc hẳn chính là nơi mà nạn nhân mất tích bị nhốt. Vết thương của cô thế nào? Không sao. Tôi dẫn đội qua đó. Cô quay về kiểm tra vết thương đi. Tôi cũng đi. Đây là mệnh lệnh. Nếu làm lỡ việc chữa trị thì không hay đâu. Chờ tin của tôi.
Giáo sư Trịnh. Xin chào. Số máy quý khách vừa gọi đã khóa. Thẩm Kha, muộn thế này rồi sao cô còn tới đây? Tay cô sao vậy? Vụ án kết thúc rồi. Tôi tới để cảm ơn anh. Vào trong rồi nói nhé. Mau vào đi. Vừa rồi tôi đang kiểm kê hàng tồn kho nên không nghe thấy tiếng chuông cửa của cô. Tay không vấn đề gì chứ? Vết thương nhẹ thôi. Đây cũng là vinh quang của tôi. Cô uống rượu được không? Không sao, coi như là chúc mừng. Được, tôi sẽ tận tình chúc mừng với cô một phen. Bên này. Đội trưởng Lưu, đây là tên buôn ma túy mà chúng ta vẫn luôn truy tìm. Anh Quỷ. Thẩm Kha. Xin chào. Số máy quý khách vừa gọi đã khóa.
Chào mừng đến với thế giới của tôi. Cảnh sát Thẩm. Bất ngờ không hả? Cảnh sát Thẩm, cô là người sống sót duy nhất có thể nhìn thấy mọi chân tướng. Mỗi một đêm mưa, tôi sẽ đều cầm lấy cùng một chiếc ô, ngửi cùng một thứ mùi, tìm kiếm con mồi của mình. Không biết tôi và người trong tưởng tượng của cô có giống nhau không nhỉ? Nhưng mà cô không ngoan chút nào. Vì sao cô lại muốn ngăn cản tôi hả? Ngăn cản tôi hưởng thụ những khoái cảm này. Cô có biết không? Cô có biết mỗi đêm mưa tôi lại thấy dày dò cỡ nào không? Mỗi lần như vậy tôi nhớ tuổi thơ của mình, mẹ của tôi, vòng cổ bà ấy, qua tay của bà ấy, tội ác cũng như chứng cứ phạm tội của bà ta. Nhưng tôi sẽ không giết cô, bởi vì chúng ta là đồng loại. Hãy thưởng thức đi nào. Chị,
Thì ra Trịnh Nguyên chính là kẻ cuồng giết người đứng sau những vụ án mất tích hàng loạt trong những năm nay. Những bộ hài cốt mà chúng tôi tìm được trong các bức tường dưới tầng hầm của nhà hắn ta sau khi xét nghiệm đã xác nhận là nạn nhân của mấy vụ án mất tích này. Thế còn Từ Tông Lỗi là bạn của hắn ta. Hắn cũng không biết gì về tội ác của Trịnh Nguyên. Từ Tông Lỗi dùng trang sức của Trịnh Nguyên để lấy lòng các cô gái, mà Trịnh Nguyên thì thông qua đó tiếp xúc với người bị hại, chờ đợi thời cơ mà phạm tội. Camera giám sát cho thấy sau khi Annie rời đi, Từ Tông Lỗi đã quay trở lại căn chung cư của Annie, chính là để lấy trộm tài sản, xóa bỏ dấu vân tay của mình. Nhưng hắn ta lại không biết rằng Annie cũng đã mất tích ngay trong khoảng thời gian đó. Sau đó chúng ta tới nhà của Annie để lấy chứng cứ. Hắn lầm tưởng rằng chúng ta đang điều tra hắn, cho nên hắn mới muốn quay lại xem thử xem có để sót chứng cứ gì không, cho nên mới gặp phải cô. Trịnh Nguyên vừa hay biết được tất cả những điều này, bèn tiện tay lên kế hoạch, khiến chúng ta đi lệch khỏi phương hướng phá án chính xác. Không biết hoàn cảnh sống như thế nào đã khiến hắn ta trở nên bệnh hoạn điên cuồng đến thế. Đúng là không thể ngờ được. Người mẹ làm nghề mua hương bán phấn, hoa tai retro, còn cả mùi hương đặc biệt. Cuối cùng lại thêm ký ức vào ngày trời mưa. Cứ thế khiến hắn ta từ một con người biến thành một con dã thú. Thẩm Kha, cô nghĩ gì vậy? Đội trưởng Lưu, tôi đang nghĩ, anh từng nói chúng ta là cảnh sát. Mà giấc mộng của cảnh sát chính là không có việc gì để làm, không có kẻ xấu để bắt, không có sự tà ác cần phải tiêu diệt. Đánh đổi vì những điều này, tôi càng thêm tin tưởng rằng chúng ta đáng giá. Tốt lắm. Bé yêu, từ nay đây chính là nhà của cháu rồi.